Mục vụ tin và sống xin kính chào quý vị. Xin kính mời quý vị nghe bài thơ Dâng Chúa lời tạ ơn. Côlôse đoạn 4 câu 2 chép rằng: Hãy siêng năng cầu nguyện, hãy sáng suốt, luôn luôn tạ ơn Thượng Đế. Khi Chúa dựng loài người trên mặt đất, Ngài tạo nên muôn vật trước cả rồi, từ thú đồng, loài cá biển, chim trời, bao cây trái xanh tươi và ngũ cốc. Tạ ơn Chúa đấng yêu thương chăm sóc, lo liệu cho hết thảy mọi nhu cầu, những tạo vật sinh sôi cách nhiệm màu, để chu cấp thức ăn về thuộc thể. Nếu không có Đức Chúa Trời chủ tể luôn chăm nom và săn sóc mỗi ngày, ắt là ta sẽ bị tuyệt mất ngay, đâu còn hưởng thế giới này tuyệt đẹp. Nhớ khi xưa Đức Chúa Trời ban phép mưa mana trong đồng vắng mỗi ngày, còn lại cho dân sự chim cút bay, nuôi nấng họ 40 năm ròng rã. Thật là ơn Giê-hô-va cao cả, đã bảo tồn sự sống của chúng ta. Về thuộc linh thì tội cũng được tha, qua dòng huyết Chúa Giê-xu yêu dấu. Ơn cao sâu nào có ai hiểu thấu, để dâng lòng cảm tạ Chúa ba ngôi. Trong lúc ta đang là người có tội, Chúa bằng lòng làm tế lễ hy sinh. Ngài đã dâng chính mạng sống của mình, thay nhân loại chịu hình trên thánh giá. Ngày hôm nay khắp năm châu tất cả, muôn tấm lòng hướng về Chúa quyền oai. Xin dâng lời cảm tạ Chúa muôn loài, Ngài không ngớt làm ơn cho nhân thế. Ôi ơn Ngài cao sâu không xiết kể, biết lấy chi đền đáp đấng nhân từ. Nhớ ơn Ngài trong những phút suy tư, con dâng Chúa muôn vàng lời cảm tạ. Khi khó khăn cũng như khi thong thả, không lìa xa con một phút bao giờ. Từ khi con hiện hữu lúc còn thơ, cho đến lúc già sâu đầu tóc bạc, Chúa là nguồn chở che con khao khát. Nguyện danh Ngài mãi mãi được tôn vinh. Ngô Quang Minh.